AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Bệnh dại là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm ở mèo. Hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu về nguyên nhân và biểu hiện của bệnh ở mèo qua video sau đây nhé. Đầu tiên, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về nguyên nhân gây ra bệnh dại ở mèo. Nguyên nhân chính khiến mèo bị dại là do vi khuẩn Rhabdovirus có trong nước bọt của động vật nhiễm bệnh gây ra. Động vật bị bệnh dại sẽ lây bệnh nhanh chóng cho các động vật khác thông qua vết cắn. Một số trường hợp, bệnh dại có thể lây lan qua sự tiếp xúc của nước bọt với vết thương hở hay các vị trí niêm mạc như mắt, mũi. Nếu mèo nhiễm bệnh dại, đang trong thời gian ủ bệnh, liếm lên vết thương hở trên da mèo khác, thì khả năng cao chú mèo bị liếm cũng nhiễm bệnh. Chó hoang, mèo hoang, chồn, dơi cũng là những động vật mang mầm mống bệnh dại phổ biến. Mèo cưng của bạn càng tiếp xúc nhiều với động vật hoang dã, nguy cơ bị bệnh dại của chúng càng cao. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về các biểu hiện của bệnh dại ở mèo nhé. Mèo bị bệnh dại thường xuất hiện những thay đổi trong hành vi. Cụ thể, chúng sẽ trở nên sợ hãi, nhút nhát, hay nấp mình trong bóng tối, bồn chồn, kêu về đêm và không chịu nằm yên một chỗ. Khi có người chạm vào, mèo thường có các phản ứng mạnh như cắn, cào rất nguy hiểm. Các triệu chứng bệnh giai đoạn đầu không rõ ràng bao gồm: mèo bị sốt, đau cơ, mèo bồn chồn, cáu gắt và hay rùng mình, mèo sợ ánh sáng, đặc biệt là ánh sáng từ đèn điện, ho hen, nôn mửa hoặc tiêu chảy, không muốn nhai nuốt dẫn đến chán ăn. Thời kỳ phát bệnh, bệnh dại ở mèo chia làm hai thể: thể dại câm, dại bại liệt và thể dại điên cuồng. Về biểu hiện của bệnh dại câm, dại bại liệt, mèo bị dại bại liệt thường không hung dữ và hiếm khi cắn xé đồ vật hoặc con người. Thay vào đó, mèo hoảng loạn, lờ đờ và ủ rũ kèm một số dấu hiệu như sau: liệt ở chân, cơ hàm hoặc một phần cơ thể nào đó, lưỡi thè ra, hàm trễ xuống, khuôn mặt mệt mỏi, nước dãi chảy nhiều xung quanh miệng, nhai nuốt khó khăn dẫn đến chán ăn. Thể dại bại liệt tiến triển nhanh, thông thường sẽ chết chỉ sau 2 đến 3 ngày. Về biểu hiện của bệnh dại điên cuồng: chảy nước dãi và sùi bọt quanh mép, cảm giác sợ hãi và lo lắng, đặc biệt mèo sẽ sợ nước và sợ cả tiếng nước. Những con mèo bình tĩnh thường trở nên dữ tợn, hung hãn và dễ kích động. Ngược lại, mèo có tính hướng ngoại ít tình cảm hơn bình thường, tự cô lập mình. Hành vi bất thường như tự cắn bản thân, xu hướng cào, cắn và tấn công chủ cũng như những con vật xung quanh khác. Không ăn uống, nhai nuốt khó khăn. Với thể dại điên cuồng, đa phần vật nuôi sẽ chết trong khoảng từ 3 đến 7 ngày sau khi có triệu chứng đầu tiên. Tiếp đó, ta cùng tìm hiểu về mèo bị dại có chữa được không nhé. Hiện nay chưa có phương pháp chữa khỏi bệnh dại hoàn toàn. Nếu mèo của bạn bị nghi ngờ mắc bệnh dại, bác sĩ thú y có thể tiêm nhắc lại mũi vaccine phòng chống dại nhằm ngăn sự hoạt động của virus. Tuy nhiên, nếu các dấu hiệu của bệnh dại đã biểu hiện ra ngoài, bạn và bác sĩ sẽ không thể làm gì. Sức khỏe của mèo sẽ suy giảm nhanh chóng và tử vong chỉ trong vài ngày. Kế đó, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách phòng bệnh dại cho mèo. Bệnh dại ở mèo cực kỳ nguy hiểm và gần như là án tử thương tâm cho mọi chú mèo nhiễm virus dại. Tuy nhiên, có thể phòng bệnh dại ở mèo bằng cách tiêm chủng vaccine cho mèo khi 4 tháng tuổi và nhắc lại định kỳ hàng năm.
Giữ mèo ở trong nhà, giám sát chặt chẽ khi ra ngoài giúp mèo tránh các cuộc ẩu đả bất ngờ với thú nuôi khác hoặc động vật hoang dã có nguy cơ mắc bệnh. Không để chó mèo hoang tiến vào sân nhà, tránh cơ hội tiếp xúc với mèo nhà và mang mầm mống bệnh dại vào không gian bên trong nhà. Cuối cùng, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn khi bị mèo cắn, cào có bị lây dại không nhé. Mèo bị bệnh dại có thể truyền virus cho chủ nuôi và động vật khác. Việc tiếp xúc trực tiếp với nước bọt của mèo bị nhiễm bệnh sẽ khiến bạn bị nhiễm virus dại. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là bạn sẽ nhiễm bệnh nếu mèo bị dại liếm hoặc chảy nước dãi vào bạn. Để lây lan, vết nước bọt phải tiếp xúc với vết thương hở trên cơ thể người. Phổ biến nhất để mèo truyền bệnh dại cho con người là thông qua vết cắn. Trường hợp bị lây dại do vết cào của mèo bệnh thường không phổ biến. Khi người bị nhiễm virus bệnh dại từ mèo thông qua vết thương hở do bị mèo nhiễm dại cắn, cào, thường ủ bệnh trong 2 đến 8 ngày hoặc 1 đến 2 năm tùy theo số lượng virus xâm nhập vào cơ thể và thể trạng của mỗi người. Và tương tự như ở mèo, khi người phát bệnh dại thì hoàn toàn không chữa được. Do đó, khi nghi ngờ nhiễm virus bệnh dại từ mèo, bạn cần sát trùng và đến ngay cơ sở y tế để theo dõi. Tiêm vaccine phòng dại là cần thiết để ngăn chặn sự xâm nhập của virus bệnh dại. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.